Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món cá linh chiên xù panko sốt tartar, là món ăn kết hợp giữa hương vị đồng quê đặc trưng của cá linh, phổ biến ở miền Tây vào mùa nước nổi, và kỹ thuật chiên giòn kiểu Nhật, panko. Nguyên liệu cần chuẩn bị: 300g cá linh nhỏ tươi, 100g bột mì đa dụng, 2 quả trứng gà, 150g bột chiên xù panko kiểu Nhật, dầu ăn để chiên, gia vị ướp cá, 1/2 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê tiêu. Nguyên liệu làm sốt tartar: 3 muỗng canh sốt mayonnaise, 1 muỗng canh dưa chuột muối, dill pickle, băm nhỏ, 1/2 muỗng cà phê hành tây tím băm nhỏ, 1/4 muỗng cà phê thì là tươi hoặc ngò tây băm nhỏ, 1/2 muỗng cà phê nước cốt chanh tươi, 1 nhúng nhỏ muối và tiêu. Cách làm: rửa cá linh với nước muối pha loãng hoặc chút giấm để khử tanh, sau đó rửa lại bằng nước sạch để ráo. Ướp cá với muối và tiêu khoảng 10 phút cho ngấm gia vị. Làm sốt tartar: trong một chén nhỏ, cho sốt mayonnaise, dưa chuột muối băm, hành tây băm, thì là, ngò tây băm và nước cốt chanh vào. Trộn đều hỗn hợp, nêm thêm chút muối và tiêu cho vừa khẩu vị. Cho sốt vào tủ lạnh để làm mát trong lúc chiên cá. Chuẩn bị 3 đĩa 1 đựng bột mì, đĩa 2 đựng trứng gà đánh tan, đĩa 3 đựng bột chiên xù panko. Lần lượt lấy từng con cá linh, lăn lần lượt qua đĩa 1, đĩa 2 và đĩa 3, đun nóng dầu trong chảo khoảng 170 độ. Cẩn thận thả cá đã tẩm bột vào chiên. Không chiên quá nhiều cá cùng lúc để tránh làm giảm nhiệt độ dầu. Chiên cá với lửa vừa cho đến khi lớp vỏ bột chuyển sang màu vàng óng đẹp mắt và giòn rụm khoảng 3 phút. Vớt cá ra, đặt lên giấy thấm dầu, trình bày và thưởng thức. Xếp cá linh chiên xù panko lên đĩa. Đặt một chén sốt tartar ở giữa hoặc bên cạnh. Có thể trang trí thêm bằng một ít rau xanh, lát chanh tươi và khoai tây chiên ăn kèm. Cá linh chiên xù sốt tartar nên được thưởng thức ngay khi còn nóng để cảm nhận độ giòn tan của lớp vỏ panko và vị ngọt mềm của thịt cá, hòa quyện cùng vị chua béo độc đáo của sốt tartar. Những điều lưu ý: chọn cá linh tươi, không bị dập nát. Cá linh mùa nước nổi thường có thịt béo và ngọt hơn. Cá phải được thấm khô hoàn toàn trước khi lăn bột, điều này giúp bột bám dính tốt hơn và cá chiên giòn hơn. Dầu chiên phải nóng già để cá chín nhanh, không bị ngấm dầu và đạt được độ giòn tối ưu của bột panko. Tránh chiên quá lâu sẽ làm thịt cá bị khô. Nên dùng bột chiên xù panko kiểu Nhật vì loại bột này có kích thước lớn hơn, tạo độ xốp và giòn rụm vượt trội so với bột chiên xù thông thường. Sốt tartar: để sốt tartar ngon hơn, có thể thêm 1/4 muỗng cà phê đường để cân bằng vị chua. Sốt nên được làm mát trước khi dùng. Cá linh chiên xù sốt tartar là món ăn kết hợp giữa hương vị đồng quê đặc trưng của cá linh, phổ biến ở miền Tây vào mùa nước nổi, và kỹ thuật chiên giòn kiểu Nhật, panko. Cá linh sau khi được tẩm bột panko sẽ có lớp vỏ ngoài vàng rụm, xốp nhẹ, giữ trọn độ ngọt và mềm của thịt cá bên trong. Món ăn này trở nên hoàn hảo khi dùng kèm với sốt tartar béo ngậy, thơm vị dưa chuột muối và chanh, tạo nên sự cân bằng tuyệt vời giữa vị báo, mặn, chua, ngọt. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hy vọng công thức này hữu ích và đừng quên nhấn đăng ký để đón xem các món ăn ngon tiếp theo nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video tới.